Hello, my friend. Welcome back to my channel. I'm learning to speak English. So my English is not good. Please read the subtitle in the video. Today I'm going to show how to DIY amplifier DC by Television LG. Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh YouTube mình. Hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn là độ chế một bộ công suất 12V từ TV LG các bạn nhé. Độ thiết kế con IC của chúng ta sử dụng thì sẽ là con TDA 7292. Ok, thì đây là toàn bộ tổng quan cái con máy LG này các bạn này, và thì chúng ta sẽ dùng cái bộ công suất này để chế một cái ampli mini 12V các bạn nha. Ok, thì sẽ tận dụng luôn cái loa của TV luôn các bạn nhá. Thì sẽ show cho các bạn quan sát là xem sơ qua mặt đằng trước này cũng như mặt đằng sau của nó em nó các bạn nhá. Rồi thiết kế trước khi đấu nối thì sẽ cho các bạn xem qua cái số của IC nhé. Con IC của chúng ta thì sẽ là con TDA 7297 các bạn nhé. 7297 này. Và thì mình sẽ thử so lại bằng một cái máy quay khác các bạn nhé. Số nó không được nét lắm. Ok, con 7297 này các bạn này. Ok, trước khi đấu nối thì sẽ cho các bạn là xem sơ qua cái sơ đồ để chúng ta làm cơ sở dữ liệu để chế cháo các bạn nhé. Cái con IC của chúng ta thì sẽ là con TDA 7297 và bao gồm tất cả 15 chân các bạn nhé. Chân 1, chân 2 là chân ra loa này, speaker out 1 and 2, và chân 3 là nguồn các bạn nhé. VCC Tower on input free. Chân 4 là chân nhạc vào các bạn nhé. Music input for. Chân 5 là chân mát các bạn nhé. Chân số 6 và chân số 7 để các bạn lấy cho mình con điện trở 10k và 47k. Các nguồn lấy nguồn từ 12V qua con điện trở, qua hai con điện trở các bạn nhé. Thứ nhất là con điện trở 10k vào chân số 6 và con 47k vào chân số 7. Racing and 6 and 7. Racing input 6 and 7. Tiếp theo thì chân số 8, 9, 10, 11 là chân mát các bạn nhé, gần ở đây. Chân số 12 là music in này, tức là chân đường nhạc vào các bạn. Music input. Chân số 13 là chân nguồn nhé, VCC Tower on. Chân số 14 và chân số 15 là một chân ra loa nữa các bạn nhé. Ok, thì sẽ để sơ đồ một lúc cho các bạn quan sát để làm cơ sở dữ liệu chế cháo các bạn nhé. Ok, chúng ta sẽ tiến hành đấu nối các bạn nhé. Đây thì mình sẽ cân chỉnh camera lại cho các bạn quan sát này. Ok, thì các bạn đợi mình tí nhé. Rồi ok, thì con IC mặt của chúng ta thì quay ở phía bên này các bạn nhé. Như vậy là số của nó thì bắt đầu từ số 1 đây này các bạn này. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Chân 6 và chân số 7 là chân liên quan đến cái mạch standby các bạn nhé. Ok, trước tiên thì chúng ta sẽ câu chân số 6 và chân số 7 các bạn nhé. Thì chân số 6 của chúng ta thì sẽ bao gồm con điện trở 10k. Ok, thế sau các bạn quan sát lại nâu đen cam nhé, con này con 10k. Thì sẽ lấy nguồn 12V. Ok, thì mình sẽ tiến hành hàn luôn các bạn nhé. Tiếp theo thì chúng ta sẽ hàn đến chân, chúng ta sẽ lấy con điện trở 47k vào chân số vàng tím cam này các bạn này, vào chân số 7 nhé.
Ok thì mình đã tiến hành hàn xong này các bạn này. Và thì hai đầu này các bạn có thể hàn vào nhau nhé. Và chúng ta sẽ cần lấy nguồn vào hai đầu trên con điện trở của bạn nhé. Do follow me. Thì các bạn dùng cho mình một đoạn dây này. Chúng ta sẽ câu vào hai đầu con điện trở các bạn nhé. Ok, như vậy là mình hàn xong này. Và tiếp theo thì sẽ là chân ra loa các bạn nhé. Chân ra loa thì ở đây thì mình sẽ sử dụng dùng luôn cái dây jack ở trên cái bên này luôn các bạn nhé. Và dùng luôn hai cái loa của nó luôn. User speaker and television LG. Thì mình sẽ dùng hai chiếc loa của TV LG các bạn nhé. Và chúng ta sẽ cắm luôn cái jack ra loa này. Ok thì mình sẽ cắm luôn cái jack của nó các bạn nhé. Và phía bên này thì thêm một cái jack nữa này các bạn này. Mình sẽ để gọn nó sang một bên nhé. Ok, hai chiếc loa này các bạn này. Ok, chân ra loa của chúng ta thì sẽ là chân số 1 và 2 này, speaker out 1 and 2, speaker out, chân số 14 và chân số 15 này các bạn này. Và thì chúng ta sẽ cấp nguồn cho mạch nó hoạt động các bạn nhé. VCC Taiwan input. Thì ở đây thì mình sẽ sử dụng chiếc bình ắc quy 12V này các bạn này. Bình ắc quy 12V nhé. Và thì sẽ cấp nguồn cho em nó nhé. VCC Taiwan and input free. Chân nguồn của chúng ta thì sẽ là chân số 3 và chân số 13 các bạn nhé. Ok, như vậy là mình đã cấp nguồn xong này các bạn này. Và thì sẽ test là âm các bạn nhé. Mình sẽ để nó sang một ở góc này các bạn nhé. Test là music in 1 2 3 4 này. Và cái này nữa là này. Ok, chân tín hiệu thì các bạn có thể lấy trực tiếp ở chân IC hoặc là lấy ra phía bên ngoài nha. Ok, như vậy là music input trên đường nhạc vào tốt các bạn nhé. Tiếp theo thì chúng ta sẽ câu đường nhạc vào các bạn nhé. Ok thì mình sẽ đi chuẩn bị một cái bo nhạc vào các bạn nhé. Ok, để cho tiện thì mình sẽ sử dụng lại cái mạch volume mình tự chế các bạn nhé. User volume controller DIY. Thì chân nhạc vào thì các bạn câu cho mình vào chân
vào của chúng ta thì sẽ là chân số 6 và chân số 12 các bạn nhé. Ok, để cho chắc thì mình sẽ kiểm tra lại nhé. Ok, như vậy là mình đã câu xong được nhạc này các bạn này. Và thì mình sẽ đi chuẩn bị ngồi nhạc nhé. Sau khi chuẩn bị xong ngồi nhạc thì sẽ test thử loại nhạc nhé. Rồi ok, mình đã chuẩn bị xong ngồi nhạc này các bạn này, và thì sẽ test thử loại nhạc các bạn nhé. Ok, test music. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. Started to fall, and where were you? How could I know you were falling too? Grabbing the wind, cutting my skin, but it's hard because I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. Rồi ok, mình sẽ thử vào nhạc các bạn nha. Và thì video của nhà đến đây là kết thúc. Nếu các bạn thấy hay thì nhớ ủng hộ mình bằng cách like, và đối với mới thì đừng quên đăng ký kênh mình được cập nhật những video mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau. Thank you for watching video. Bye, see you again.